Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Cô ơi, em muốn đi học của Nguyễn Thế Duyên. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Đây là một câu chuyện nhân văn thấm đẫm tình người. Các học sinh đứng dậy chào khi tôi bước vào lớp. Tôi chào lại rồi cho các em ngồi xuống và hỏi em lớp trưởng: lớp ta hôm nay nghỉ bao nhiêu bạn? Thưa cô, 6 bạn ạ. Tôi cố nén một tiếng thở dài, cầm lấy viên phấn ghi vào một ô nhỏ ở góc bảng: sĩ số 45, vắng mặt 6. Xong việc, tôi ra bàn ngồi, mở cuốn sổ điểm, chăm chú dò tên học sinh trong sổ. Nào, mời em Thắng lên chữa bài tập số 2. Một thằng bé đứng dậy, tóc nó nhuộm chỗ vàng chỗ đỏ, mặt cân cân không một chút sợ hãi hay ngượng ngùng. Thưa cô, bài này em chưa làm được. Thế em làm được bài nào? Không hề lúng túng, nó thản nhiên nói: em chưa làm được bài nào cả. Nghe nó nói, mạch máu tôi dồn lên cổ họng. Dù đã cố gắng hết sức, nhưng tôi vẫn không sao ngăn được ánh mắt khinh bỉ của mình. Em ngồi xuống, cho em 9 điểm. Tôi lạnh lùng nói và cầm bút ghi một con số 9 vào sổ điểm. Tôi thấy một thằng đồng bọn với đứa học sinh không học bài ngồi ngay ở bàn đầu đứng dậy, khiển chân nhìn vào sổ điểm rồi quay sang bảo bọn bạn: cô cho 9 điểm thật chúng mày ơi. Lũ chúng ngơ ngác nhìn nhau. Còn tôi chỉ muốn xé tan cái cuốn sổ điểm, chạy vào một chỗ khuất nào đó để khóc cho vơi đi những uất ức, chán nản của nghề. Chắc ai đó đọc đến đoạn này sẽ hỏi: sao không cho nó 0 điểm hay 1 điểm cho nó sợ để lần sau nó phải học? Tôi phải nói ngay rằng chẳng có tác dụng gì. Với lũ trẻ bây giờ, từ sợ và xấu hổ hình như không còn trong vốn từ tiếng Việt của chúng. Chúng cứ nhơn nhơn bất cẩn, chúng đi học hộ bố mẹ, còn giáo viên chúng tôi lại không thể cho chúng ở lại lớp. Nếu trời cho chúng tôi một điều ước, thì tôi ước gì ông bộ trưởng giáo dục xuống dạy thử lớp tôi đang chủ nhiệm 1 năm thôi, để tôi xem ông ấy làm bằng cách nào để cho một lũ đi học hộ ấy có thể lên lớp với 99% như các hiệu trưởng vẫn yêu cầu ở chúng tôi. Hay là ông cũng chỉ còn cách cuối năm căng dây cấy lúa thẳng hàng như chúng tôi mà thôi. Thế thì cho điểm xấu làm gì để cuối năm lại phải sửa lại sổ điểm? Mẹ tôi cũng là nghề dạy học. Ngày xưa khi còn bé, thấy hàng xóm người nào cũng kính trọng mẹ mình. Khi bà ra đường, ai gặp cũng chào bà đon đảo kính trọng. Chào bà giáo, hôm nay sao bà đi dạy sớm thế? Cháu đi chợ, bà giáo có mua gì để cháu mua giúp cho luôn thể nè. Tôi thích lắm, và trong cái đầu non nớt của tôi luôn luôn tâm niệm rằng sau này lớn lên tôi nhất định sẽ làm cô giáo. Tôi xếp một loạt những con búp bê của mình làm học sinh, còn mình cầm cái thước kẻ của mẹ gõ cạch cạch lên tấm bảng. Sao em không chịu học bài? Chìa tay ra đây. Tôi cầm lấy cánh tay của một con búp bê, cầm thước kẻ vụt mấy cái nhẹ nhẹ. Lần sau còn không học bài nữa, cô bắt lên bảng úp mặt vào tường đấy nghe chưa? Mẹ tôi nhìn tôi cười hiền lành. Con làm cô giáo thì phải thương yêu học trò, chứ ai lại đánh học trò bao giờ. Nhưng em ấy lười học lắm mẹ ơi. Mẹ tôi cũng yêu một cái vào đầu tôi rồi nói: thì cô giáo còn lười học, làm gì học sinh chẳng lười. Lớn lên, tình yêu nghề giáo của tôi không những không giảm đi như bao đứa trẻ con khác, mà càng ngày càng trở nên mãnh liệt. Rồi tôi vào trường sư phạm, tôi cứ nghĩ đến lúc mình đứng trên bục giảng, tôi sẽ yêu hết mình những học sinh của tôi, và tôi sẽ nhận được sự yêu mến, kính trọng của mọi người. Nhưng tôi đã nhầm. Càng ngày tôi càng chán ghét nghề nghiệp của mình. Khi cơ chế thị trường mở ra, đồng tiền ùa vào trường học,
Thế là mọi sự tốt đẹp trong mối quan hệ thầy trò, phụ huynh với giáo viên bị lung lay đến tận gốc. Những lời nói kính trọng mà mẹ tôi được nghe ngày xưa không còn nữa. Này, mụ ấy dạy ở trường điểm đấy. Ông sang hỏi mụ ta xem phải mất mấy vé mới xin cho con mình vào học được. Thôi, trăm sự nhờ cô, cần bao nhiêu tiền cô cứ bảo, miễn là làm sao cho con em lên lớp được. Đạo đức của bố mẹ đi xuống, hỏi làm sao đạo đức của học sinh có thể đi lên được. Tôi nhớ mãi một câu chuyện của một ông giáo già đã kể cho tôi nghe. Hôm ấy, tôi đi xe đạp trên tuyến đường Đại Cồ Việt. Vừa đi vừa nghĩ linh tinh, không ngờ đi vào đoạn đường một chiều mà không biết. Một tay cảnh sát giao thông mặt đon choẹt chặn xe tôi lại. Nhìn lên biết mình mắc lỗi, tôi cười. Xin lỗi đồng chí, tôi mãi nghĩ nên không biết mình đi vào đường một chiều. Tay cảnh sát giao thông nhìn tôi một lúc rồi hỏi, có phải bác là giáo viên trường Trần Nhân Tông không? Vâng, đúng rồi đấy. Thế thì ngày xưa bác dạy tôi đấy. Tôi cười lắc đầu. Có lẽ đồng chí nói đùa, chứ làm sao tôi có thể có được cái vinh hạnh là được dạy những người như đồng chí. Thôi, đồng chí cho tôi nộp phạt để tôi còn đi. Trời ơi, học sinh như thế, làm sao những người thầy như tôi còn có thể tâm huyết với nghề. Chẳng biết từ lúc nào tâm hồn tôi đã biến thành sa mạc. Tôi nhìn xuống dưới lớp. Em nào giải được bài này? Lác đác 2-3 cánh tay đưa lên, trong đó có một cánh tay ở ngay bàn đầu tiên rụt rè đưa lên rồi lại hạ xuống. Tôi nhìn vào em đó khuyến khích. Thủy, em lên giải thử xem nào. Con bé đi lên bảng, người gầy yếu, da tái xanh, đầu nó trọc lóc không còn một sợi tóc. Trên mặt dù ở trong lớp tôi vẫn cho phép em choàng khăn kín đầu. Con bé từ từ giải bài toán, tôi động viên. Đúng rồi đấy, nhưng sao em không rút gọn lại kết quả? Con bé nhìn tôi, nước mắt nó rơm rớm. Em xin lỗi cô, bài rút gọn em chưa học kịp. Tôi đứng lên, đi lại ôm lấy con bé, tôi nghẹn ngào. Không, em không có lỗi, cô phải cảm ơn em mới đúng. Nếu không có những học sinh như em, thì có lẽ cô đã phải bỏ nghề dạy từ lâu rồi. Tôi nhìn xuống dưới lớp, đám học sinh cùng hội với thằng Thắng mặt cúi gằm. Đến tối, cơm nước xong, tôi bảo với chồng. Anh ở nhà trông con, em đi thăm một con bé học sinh bị ốm nhé. Chồng tôi ngạc nhiên nhìn tôi hỏi lại. Em đi thăm học sinh bệnh à? Vâng. Chồng tôi há mồm định nói điều gì đó, nhưng anh đã kịp ngừng lại, anh chỉ bảo, thì em cứ đi đi. Tôi mua một hộp sữa bột cô gái Hà Lan và 1 cân đường tìm đến nhà con bé, một căn nhà tồi tàn siêu vẹo trong xóm lao động nghèo. Bước vào nhà, cái đập vào mắt tôi đầu tiên là một bàn thờ mới lập. Trên bàn thờ là bức ảnh của một người đàn bà trung tuổi. Tôi đoán đấy là mẹ con bé. Nhìn căn nhà trống hơ trống hoác mà tài sản quý giá duy nhất và đồng thời là chiếc cần câu cơm của cả gia đình là chiếc xe máy tàu. Trong tôi dâng lên một niềm xót xa và ân hận. Tôi lại sực nhớ đến lời mẹ bảo tôi ngày xưa. Con là cô giáo thì phải yêu thương học trò chứ. Mẹ ơi, con đã không làm được điều mẹ dạy. Tôi vẫn biết con bé nhà nghèo, mẹ mất sớm, bố làm nghề xe ôm, nuôi 3 đứa con. Nhưng tôi không thể ngờ rằng nhà con bé lại nghèo đến thế. Tôi chú ý đến con bé không phải vì nó học giỏi. Thực ra học lực của nó chỉ vào loại trên trung bình một chút mà thôi. Chú ý đến con bé vì tôi biết nó cũng bị ung thư giống mẹ và hiện đang phải xạ trị. Lẽ ra con bé phải nằm điều trị tại bệnh viện, nhưng không hiểu vì không có tiền hay vì nó muốn đi học mà nó xin điều trị ngoại trú. Nhưng lần nào cũng thế, sau khi điều trị xong, con bé lại bảo bố đèo thẳng từ bệnh viện đến trường.
Nhiều hôm nó đến trường nhưng chỉ còn kịp học một tiết cuối cùng. Nhìn con bé tái xanh lảo đảo đi vào lớp học mà ai cũng phải rớt nước mắt. Cả nhà đang ăn cơm, thấy tôi vào mọi người đứng cả dậy. Tôi vội xuôi tay ngăn lại. Cả nhà mình cứ ăn cho xong bữa đi đã, tôi còn ngồi chơi lâu mà. Bố con bé vội vã nói, mời cô giáo vào nhà, chúng tôi cũng đã ăn xong rồi. Tôi liếc nhìn mâm cơm, một đĩa rau muống chấm tương, mấy miếng đậu kho trắng nhợt. Ở phía con bé ngồi có một cái đĩa đựng một quả trứng luộc đã sắn một nửa già. Chắc là tiêu chuẩn bồi dưỡng dành riêng cho con bé. Con bé vội vàng gắp nốt miếng trứng vào bát cho thằng em và bảo, các em bê xuống bếp để bố với chị còn tiếp cô. Con bé đứng dậy đi pha nước, tôi cầm chén nước, xoay xoay trong tay mà chẳng biết nói gì. Tôi biết nói gì đây, một lời an ủi, một lời chia sẻ chăng? Những người khốn khổ như bố con anh, tâm hồn đã rắn đanh lại để chịu đựng. Tôi cứ nghĩ tâm hồn anh chỉ mềm đi một chút thôi, anh sẽ tự tử. Vợ vừa bị mất vì ung thư chưa được 1 năm, thì nay đứa con gái đã bị ung thư giai đoạn cuối. Không ai có thể dám sống để đối mặt với một thảm cảnh như vậy nếu như tâm hồn họ không được tạo bằng một tấm đá hoa cương. Không, những người như thế họ không cần một lời an ủi, họ cần một bàn tay. Đêm hôm ấy, tôi về nhà mà không sao ngủ được. Mỗi lần tôi nhắm mắt, hình ảnh con bé rơm rớm nước mắt và câu nó nói lại vang lên trong đầu tôi. Em xin lỗi cô, bài rút gọn em chưa kịp học. Tôi trở dậy đi ra phòng khách. Một lúc sau chồng tôi cũng ra theo. Có việc gì mà em xúc động đến mất ngủ vậy? Tôi kể lại cho anh nghe về con bé. Anh trầm ngâm một lúc rồi bảo tôi, em nói đúng đó, con bé cần một bàn tay. Em thử mang việc này bàn với hội đồng nhà trường xem sao. Anh tin rằng tuy con người ta ở thời buổi này tâm hồn đã cằn cỗi đi nhiều, nhưng không phải ai cũng vô cảm. Còn về phần chúng mình, em nên bố trí 1 tuần đến phụ đạo cho nó 2 buổi tối. Anh sẽ lãnh trách nhiệm trông con. Anh không kêu ca đấy chứ? Chồng tôi nhìn tôi. Làm sao anh có thể kêu ca được? Anh phải cảm ơn con bé nữa là đằng khác chứ. Anh phải cảm ơn con bé. Sao vậy? Chồng tôi gật đầu. Thế em không thấy sao? Đã từ lâu rồi, tâm hồn em đã trở nên cằn cỗi. 4 từ học sinh của em, từ rất lâu rồi anh không nghe thấy em nói đến. Làm nghề giáo mà chết mất tình yêu con trẻ thì em chỉ còn là một cái xác biết cử động. Sau cái đêm mất ngủ này, từ ngày mai anh chắc chắn rằng em sẽ bận bịu hơn nhưng sẽ vui hơn. Ôi, anh đã đánh trúng vào nỗi đau đớn của tôi. Từ khi học, tình yêu học trò của tôi chết đi, công việc dạy học của tôi trở nên tẻ nhạt và nặng nề. Tôi như một cái máy, lên lớp vô cảm đứng giảng bài, đứng trước bao nhiêu học sinh mà tôi cứ như thấy mình đang nói giữa một bãi đất hoang vắng. Đâu rồi những ánh mắt chăm chú, đâu rồi bầy chim nhỏ ríu rít quanh mình. Tôi đã đánh mất chúng và tôi đã đánh mất chính mình. Tiếng cười trong nghề của tôi đã tắt lịm. Thủy ơi, cô rất biết ơn em. Hôm sau tôi bàn với hội đồng nhà trường và cô giáo tổng phụ trách. Chúng tôi quyết định mở một đợt tuyên truyền, nêu tấm gương quyết tâm vượt qua bệnh tật để học tập của con bé ra trước toàn trường, và mở một đợt quyên góp. Chủ nhật tuần tới, tôi tổ chức cho lớp tôi đến nhà thăm con bé. Bố con bé đi làm, 2 đứa em đi chơi quanh xóm, ở nhà chỉ còn một mình bé đang ngồi học. Thấy các bạn đến chơi, con bé vui lắm. Thằng Thắng đi đến chỗ học của con bé, lật quyển sách giáo khoa ra hỏi, cậu đang học cái gì thế? Tớ đang học lại bài rút gọn, lần trước tớ đi bệnh viện không học được tiết này, bây giờ đọc sách tớ chẳng hiểu gì cả.
Cậu nói lại cho tớ phần này với. Mặt thằng Thắng đỏ lên, nó quay sang nhìn tôi cầu cứu, nhưng tôi cứ lờ đi, quay mặt nhìn ra chỗ khác, làm như không biết chúng nó đang trò chuyện gì. Tôi nghe thấy thằng Thắng bảo con bé: được rồi, tối mai tớ sẽ đến giảng cho cậu, thứ ba mới có tiết toán cơ mà. Nói xong, nó móc trong túi ra một gói ô mai to đùng. Lũ con gái kêu ré lên một tiếng rồi xúm cả lại. Qua tấm gương treo trên tường, tôi thấy thằng Thắng bấu con bé lớp trưởng và lấy tay chỉ về phía tôi. Con bé lớp trưởng cầm mấy quả ô mai chạy lại chỗ tôi. Chúng em mời cô xin nhé. Một niềm vui không ồn ào từ từ dâng lên trong tôi, đàn chim nhỏ của tôi. Sáng thứ hai tôi không có tiết ở lớp. Giờ ra chơi, tôi thấy thằng Thắng thập thò ở phòng giáo viên. Tôi đi ra ngoài cửa. Có việc gì đấy Thắng? Thằng bé gãi đầu. Cái đầu nửa đỏ nửa vàng của nó đã biến mất. Thưa cô xem cho em phần bài tập rút gọn em làm thế này đã đúng chưa? Tôi sực nhớ ra lời thằng bé nói với bạn, tối mai tớ sẽ đến giảng lại cho cậu. Tôi mỉm cười cầm lấy cuốn vở mở ra xem. Đúng rồi đấy, em thấy chưa, nếu em chăm chỉ thì em sẽ học khá lên ngay. Mặt thằng bé hồng lên vì vui sướng. Tôi cứ tưởng trong cơ chế thị trường, đồng tiền đã biến tâm hồn con người thành gỗ đá. Nhưng không phải. Một buổi tối, nhà tôi vừa ăn cơm xong thì thằng Thắng đưa mẹ đến. Mẹ thằng bé ngượng ngùng nói với tôi đến đây để xin lỗi cô giáo. Bố mẹ thằng bé vốn là những người làm ăn lớn, rất quan tâm đến con, nhưng là quan tâm theo kiểu người có tiền. Miễn là mày lên lớp, còn sau này sẽ cho mày đi du học. Suýt nữa thì tôi đã giết chết chính con mình. May mà con bé Thủy đã mở mắt ra cho tôi và cho thằng bé. Chúng tôi đến đây để cảm ơn cô và cũng xin hàng tháng trợ cấp cho cháu Thủy 200.000 đồng. Còn thằng bé thì cúi mặt nhìn xuống những đầu ngón chân của nó đang nhi nhi trên nền nhà. Nó ngập ngừng. Cô ơi! Sao? Em muốn hỏi gì? Em muốn chuyển lên ngồi cạnh chỗ bạn Thủy có được không? Tôi ôm lấy thằng bé, nước mắt tôi trào ra. Được chứ em. Hôm sau tôi có tiết ở lớp. Thằng Thắng đã chuyển lên ngồi cạnh con bé. Giờ ra chơi, trên đường đi vào phòng giáo viên, tôi nhìn thấy hai đứa đang đứng ở một gốc cây trong sân trường. Chúng chào khi tôi đi ngang qua. Đi được một đoạn, tôi nghe thấy thằng Thắng bảo con bé: đằng ấy mà không uống là tớ giận đấy. Tôi quay nhìn lại, thấy thằng bé đang dúi cho bạn mình một hộp sữa tươi. Các em ơi, sau này có thể các em làm tiến sĩ, có em làm xe ôm, có em làm nên bộ trưởng, nhưng trước tiên các em phải làm một con người. Càng gần đến cuối năm học, bệnh tình của con bé càng nặng. Những buổi đến lớp của nó cứ thưa dần, nó rất lo lắng. Một hôm nó nói với tôi: cô ơi, tình hình của em thế này khó mà em thi được vào trường công lập cô ạ. Mà học trường tư thì em lấy tiền đâu ra mà học hả cô? Con bé nói mà lòng tôi đau đớn. Tôi động viên con bé: thì em cứ thi đi, cô sẽ cố gắng hết sức giúp đỡ em. Một tuần tôi dành ra 3 buổi tối để giúp con bé học. Hôm ấy tôi đến nhà nó, thấy tôi đến đang nằm, con bé định nhổm dậy để lấy sách vở ra. Tôi đặt tay lên trán con bé, người nó đang nóng hầm hập. Tôi liền bảo với nó: em đang sốt lắm, tối nay em cứ nghỉ đi một buổi, ngày mai cô sẽ lại đến. Nó nắm chặt tay tôi giữ lại: cô cứ ngồi đây, chỉ một lúc là em hết sốt ngay ấy mà. Nói xong nó quay sang bảo với bố nó: bố ơi, bố đi mua cho con mấy cục đá để chườm cho mau hạ sốt. Bố con bé đi ra cửa, đột nhiên con bé chống tay, nhổm người dậy, bảo với bố: bố đợi để con đi mua đá với. Tôi vội giữ người con bé lại, nó đã quá yếu. Nó ôm lấy cổ tôi và thì thào vào tai tôi: cô ơi, em muốn đi học.
rồi nó lả đi không còn biết gì nữa. Tôi ôm chặt lấy con bé, úp mặt mình vào lòng ngực bé nhỏ, gầy gò của nó mà nước mắt cứ trào ra. Thủy ơi, sao em lại làm cô khóc trước lúc em cho cô nụ cười? 2 hôm sau tôi lên lớp, ở chỗ ngồi của con bé, thằng Thắng đặt ở đấy một tấm ảnh của con bé mặt quay lên trên bảng. Từ trên bục cao tôi nhìn xuống cả lớp. Lớp tôi vẫn đủ cả. Tôi cầm phấn viết vào một góc bảng, sĩ số 45, vắng mặt không. Tôi mở sổ điểm. Nào, ta kiểm tra bài cũ, em nào có thể giải được bài tập số 3? Nhiều cánh tay giơ lên. Tôi nhìn vào bàn đầu tiên, cánh tay thằng bé Thắng giơ cao. Mời em Thắng. Xin dùng truyện ngắn này thay cho một nén hương thắp lên để tưởng nhớ một linh hồn thiên thần tên là Thủy. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.